Đây là cây set led nè các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay pin nha. Vô kiểm tra tình trạng pin nè các bạn. Nè, pin này nó đi bảo trì rồi nè, nó còn 73% nè. Các bạn nên thay nha. Rồi, thì đây các bạn nhìn này, mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thay nha. Tiên thì tắt nguồn máy nha các bạn. Email là 58967. Đó là vì vô bị chậm hay đi á, đi chứ mới rồi có điện thoại thôi. Chị nào em đi ăn nha. Ăn một tí. Tháo cái này ra luôn nha các bạn, để mình dễ kéo pin ra. Bạn mới làm thì nên tháo cái này ra. Đây rồi. Mà giờ ví dụ mình có muốn có video mấy cái này, có video của YouTube hoặc là để cho cái qua rồi có video của đâu. Đúng rồi, nó không đi hẳn được. Để đi. Bị gì đó? Cái đúc cơm này. Cái đó chút xíu Phan nó sẽ nhận máy về lại, xong rồi cho nó gửi qua bộ phận sửa chữa bên em á, họ sẽ kiểm tra và báo cáo
Alo. Giờ rồi. Pin lên 100 rồi nè các bạn. Vậy là xong.